Nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ và đảm bảo quyền lợi của quý khách, vui lòng kiểm tra mệnh giá vé sau khi nhận và giữ vé trong suốt chuyến đi. Chúc quý khách có một chuyến đi an toàn và thoải mái khi sử dụng dịch vụ xe buýt Phương Trang. Xin chân thành cảm ơn. lăn bánh qua từng con đường, chờ theo bao giấc mơ tuổi trẻ của bao người. Tôi đã từng như thế, một người học sinh, một chàng sinh viên, đến trường trên những chuyến xe hàng ngày, chờ theo bao mộng mơ, bao hoài bão xa xôi theo nhịp bánh xe qua khung cửa sổ, cánh vật chậm chậm trôi, bao suy nghĩ mơ tưởng của tôi lắng động theo cánh vật ngoài kia. Chuyến xe buýt chậm chậm trôi, lăn bánh qua từng con đường, chờ theo bao giấc mơ tuổi trẻ của bao người. Tôi đã từng như thế, một người học sinh, một chàng sinh viên, đến trường trên những chuyến xe hàng ngày, chờ theo bao mộng mơ, bao hoài bão xa xôi theo Xe sắp đến trạm cà phê Suối Reo. Vui lòng đến cửa để xuống xe. cánh vật chậm chậm trôi, bao suy nghĩ mơ tưởng của tôi lắng động theo cánh vật ngoài kia, chờ theo bao mộng mơ, bao hoài bão xa xôi theo nhịp bánh xe qua khung cửa sổ, cánh vật chậm chậm trôi, bao suy nghĩ mơ tưởng của tôi lắng động theo cánh vật ngoài. Xe sắp đến trạm nhà thờ Martin. Vui lòng đến cửa để xuống xe. Đến cửa để xuống xe. Xe sắp đến trạm chung cư Gò Dầu. Vui lòng đến cửa để xuống xe.
sắp đến trạm Cappuccino, vui lòng đến cửa để xuống xe. Mỗi bên rừng là một miền hy vọng, mỗi vòng bánh xe là một quãng đường dài. Ngày ấy tôi cũng ngồi bên ô cửa, khoác trên vai chiếc cặp cũ thân quen, làm cậu học trò rồi thành chàng sinh viên, đi qua tuổi trẻ bằng những Xe sắp đến trạm xăng, vui lòng đến cửa để xuống xe. chuyến xe chở theo bao mộng mơ sáng ấy, chờ những ước mơ còn chưa gọi thành tên, theo nhịp bánh lăn bao khát khao lớn dần, vượt qua từng ngã tư, từng mùa mưa nắng, qua ô cửa phố xa chậm chậm trôi, hàng cây nghiêng mình, dòng người lặng lẽ. Tôi gửi những nghĩ suy theo từng khung cảnh ấy, để tuổi trẻ lắng sâu giữa tiếng động cơ hiền. Xe sắp đến trạm đường số 27, vui lòng đến cửa để xuống xe. Có những chiều về nắng cuối con đường, thành phố vẫn thế, chỉ lòng người đổi khác, ước mơ năm nào vẫn sáng bao lần xe đi qua những ngã quen, bao lần tôi học cách lớn lên lặng lẽ, đâu chỉ đưa tôi đến trường mỗi sáng, mà còn đưa tôi đến gần những ngày mai. Rồi sẽ có lúc mỗi người rời chuyến xe ấy, đi về những phương trời rất khác nhau, nhưng tiếng thắng xe, tiếng chuông quen thuộc vẫn ở trong tim như một khúc nhạc đầu đời. Chuyến xe chở theo bao mộng mơ xa ấy, chờ những ước mơ còn chưa gọi thành tên, theo nhịp bánh lăn. Xe sắp đến trạm trường đại học công nghiệp thực phẩm, vui lòng đến cửa để xuống xe. Kính thưa quý hành khách, công ty Phương Trang xin thông báo, do ảnh hưởng tình trạng ùn tắc giao thông trong một số khung giờ cao điểm dẫn đến hoạt động xe buýt Phương Trang có khả năng muộn giờ và chạy chuyến, rất mong nhận được sự thông cảm từ quý khách. Chúc quý khách có một chuyến đi an toàn và thoải mái khi sử dụng dịch vụ xe buýt Phương Trang. Dòng người lặng lẽ, tôi gửi những nghĩ suy theo từng khung cảnh ấy, để tuổi trẻ lắng sâu giữa tiếng động cơ hiền. Một ngày ngang qua con phố cũ, xin để lòng anh chậm lại đôi chút thôi, biết đâu Xe sắp đến trạm Nguyễn Hữu Tiến, vui lòng đến cửa để xuống xe. vẫn chờ những giấc mơ của tuổi trẻ.
Xe sắp đến trạm bờ bao Tân Thắng, vui lòng đến cửa để xuống xe. Đến trạm đầu Tây Thành, vui lòng đến cửa để xuống xe. Xe sắp đến trạm trường Tiểu học Lê Lai, vui lòng đến cửa để xuống xe.
sắp đến trạm cầu Tham Lương, siêu thị Thiên Hòa. Vui lòng đến cửa để xuống xe. Xe sắp từ trạm cuối đến xe An Sương, quý khách vui lòng kiểm tra lại hành lý trước khi xuống xe. Xe buýt Phương Trang xin cảm ơn và chúc bố anh này sao cháu là chạy xuống rồi kiến nó 151 rồi đi liền nó đậu trên. Kính thưa quý khách, công ty Phương Trang xin lưu ý để đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông. Quý khách cần ổn định vị trí ngay khi lên xe. Nhấn chuông báo trước khi xuống xe. Người cao tuổi, trẻ em và phụ nữ mang thai hãy chờ xe dừng hẳn mới di chuyển. Xin chân thành cảm ơn. Kia nhà phải nằm lại hả? Cái hàng bác sĩ tầng 6 phải nằm lại hả? Đi lên 8. Đây lên 8. Đó đó. Giờ tụi nó mình làm chứ nó 9:20 nữa. Giờ nó đêm đâu. Quên đây là cái tầng 6. Lát giờ đây như một tiếng này cũng Xe sắp đến trạm Bi Thích, vui lòng đến cửa để xuống xe. Xe sắp đến trạm Chùa Lạc Quan, vui lòng đến cửa để xuống xe.
Xe sắp đến, trạm dợt thành công, vui lòng đến cửa để xuống xe. Xe sắp đến, trạm Tây Thành, vui lòng đến cửa để xuống xe. Xe sắp đến, trạm Bờ Bao, Tân Thắng, vui lòng đến cửa để xuống xe. Gần 60 tuổi mới được nơi. Cái ngân hàng đó phải không? Cái ngân hàng là khác, còn thẻ thì xe buýt của bên cộng là khác, thẻ quen vậy nè. Xe sắp đến, trạm cà phê Bông Dua, vui lòng đến cửa để xuống xe. Xe sắp đến, trạm cây xăng Sài Gòn Petro, vui lòng đến cửa để xuống xe.
đến trạm chung cư Gò Dầu. Vui lòng đến cửa để xuống xe. Xe sắp đến trạm Tân Sơn Nhì. Vui lòng đến cửa để xuống xe. Xe sắp đến trạm nhà thờ Martino. Vui lòng đến cửa để xuống xe. Chạy ngược kìa. Xe sắp đến trạm nhà thờ Tân Hương. Vui lòng đến cửa để xuống xe. Xe sắp đến trạm trường giao thông vận tải. Vui lòng đến cửa để xuống xe.